Rồi, chào các bạn quay lại với kênh Hồng Anh DIY các bạn ha. Thì cái phần này là phần thứ hai mà mình hướng dẫn các bạn làm cái xe robot mà tránh va cản. Thì cái video đầu tiên á là mình hướng dẫn các bạn lắp ráp cái phần hardware các bạn. Thì các bạn bạn nào chưa coi thì coi lại cái phần một trước giúp mình để mà mình tiếp tục cái phần này là phần mình lập trình. Các bạn đây là cái xe của mình để nè. Bây giờ mình sẽ thử cắm con Arduino vào vô các bạn. Thì để các bạn thấy là đó, thì mình cắm Arduino vào. Rồi. Tạm thời mình rút ra đây ha, mình chút xíu khi mà nạp code thì mình sẽ lắp vô lại. Như mình cũng có nói ở cái video lần trước á, các bạn coi lại giúp mình là những cái video nhỏ mà mình giới thiệu các bạn các cái sensor. Ví dụ như ở đây mình dùng con sensor ultrasonic này. Thì những cái code mà viết cho ultrasonic chẳng hạn thì mình cũng để đây rồi. Đây là các bạn coi là thì các bạn chỉ cần download về và thử và chỉ copy qua phía bên kia là mình copy trang này các bạn. Thì phần đầu tiên này á là mình gọi cái chương trình gọi cái chương trình không phải chương trình code mà nó gọi là cái library, cái đơn vị của cái servo motor ra, và mình định mình gọi cái servo motor mình là am là cánh tay, rồi xong rồi mình đặt cho nó một cái góc vậy thôi. Mình đặt một cái biến gọi là góc. Thì cái này phần này á là phải cho cái servo motor ha các bạn ha. Ở dưới đây là cái phần cho ultrasonic sensor. Đó, thì mình có ghi đây. Thì mình đặt hai cái biến là duration với distance giống như y như các lần trước, các bạn cứ coi ha. Rồi sau đó thì cái phần này á là cái phần mình khai báo, mình đặt những cái biến mà cho cái điều khiển động cơ DC. Ở đây có một cái các bạn lưu ý giúp mình đó là mình đặt hai cái biến tốc độ cho cái động cơ DC. Cái mặt cầu H đó, nó là hai cái điều khiển hai động cơ. Thì lý do là vậy, các bạn phải rất là chú ý chỗ này cho mình nói rất là kỹ. Là lý do là hai cái động cơ khi mình mua về á, thì nó có một cái cơ cấu khác nhau, cái lực kéo nó sẽ khác nhau, nó không thể giống nhau được. Do đó khi mà mình đặt cái setup này nè, khi mà cái con robot của bạn mà nó chạy bị méo một bên đó, thì các bạn có thể cân chỉnh coi bên nào yếu thì các bạn tăng cái số này lên, thì nó sẽ mạnh ngang bằng với cái động cơ phía bên kia các bạn ha. Thì trong trường hợp mà mình dùng cái lập trình mà tốt hơn là mình có cảm biến tốc độ về á, thì mình khỏi cần dùng cái này. Nhưng mà ở đây mình làm một cách đơn giản cho các bạn xem, do đó mình chỉ có không có xài xài không có hồi tiếp. Thì cái chuyện đó mình sẽ nói sau nhờ bởi những cái video sau. Rồi tiếp tục cái phần này là chỉ khai báo biến, các bạn đọc lại giùm mình ha. Khai báo biến thì như cũ là đầu tiên á, các bạn cũng lưu ý chỗ này cho mình là ở đây là mình cái địa chỉ mà mình lắp từ trước trong bản bảo mật đó, thì mình dùng cái IO số 11 đó là dùng cho cái servo motor ha. Thì đầu tiên để mà nó nhìn thẳng được, để các bạn coi nè, để mà nhìn thẳng được á, về thẳng về phía trước này á, thì đối với cái vị trí của servo motor đó là mình phải set nó là 58 độ. Cái này các bạn phải test nha, sau khi lắp các bạn phải test đúng cái độ mà nó nhìn thẳng được thì mình làm ha. Rồi những cái chương trình con phía dưới này là mình không có nói nữa, các bạn coi lại cái video mình hướng dẫn bắt đầu rồi. Rồi cái phần mà điều khiển để robot chạy á, nó khá ngắn ha. Thì đầu tiên á là mình cũng cái phần này là cái phần cho sensor tốc độ các bạn, cho sensor ultrasonic để nó nhìn, nó nhìn nó tính được cái khoảng cách mà cái có vật cản phía trước của nó. Các bạn cũng coi lại cái video mà nói về cái ultrasonic ha. Rồi sau đó mình có được cái khoảng cách này là bao nhiêu đó. Thì khi mà có khoảng cách bao nhiêu đó thì bắt đầu ở đây là cái logic nè các bạn, rất là đơn giản. Thì khi á, mà cái khoảng cách mà nó lớn hơn bằng 15 á, thì cái am nó sẽ được cái servo motor nó nhìn thẳng. Các bạn, đó là 58 độ giống mình nói nãy, xong nó chạy thẳng. Con qua này là chương trình chạy thẳng. Rồi nó nằm ở dưới đây đó, rồi nó gọi chương trình con qua nó chạy thẳng. Thì khi mà nó gặp một cái khoảng cái nó và cản phía trước nó mà nhỏ hơn 15 cm á, thì bắt đầu nó ngừng lại trước cái đã. Nó ngừng lại trước cái đã là bắt đầu nó hai con mắt thấy dần là các bạn, nó quay qua 0 độ, nó delay 200, rồi nó quay qua 120 độ, rồi nó delay lên 500, có nghĩa là nó giống như định thần rồi các bạn. Thì bắt đầu nó gọi cái chương trình backlash, có nghĩa là nó lùi một bánh sau là nó lùi trong vòng chỉ có 1 giây thôi, thì nó đúng. Cái này mình tính cho các bạn, mình điều chỉnh để mình coi nó đúng quay chưa. Thì đối với cái con robot của mình là 1 giây là nó quay được đúng là 180 độ, nó quay ngược lại thì nó chạy tiếp được tốt hơn. Thì mình phải cho nó khi nào nó quẹo trái, khi nào nó quẹo phải, khi nào nó lùi mà nó lùi thẳng, thì mình lúc đó mình gọi những cái chừng gần con rồi nè. Backward này là lùi thẳng nè các bạn, đi thẳng, lùi thẳng, quẹo bên trái, quẹo bên phải, lùi bên trái, lùi bên phải các bạn. Thì nhờ vào cái cách mà mình lập trình á mà sẽ quyết định cái chuyện đó. Nhưng mà ở đây là một cái chương trình mà đơn giản nhất để các bạn làm đi, để các bạn thành công, rồi mình sẽ đi tiếp tục mình lập trình cho nó khó khăn hơn. Có nghĩa là
lúc mà con sensor Resonac á, nó quay trái nó độ khoảng cách, quay phải nó độ khoảng cách, nếu nó thấy hai cái khoảng cách đó đều ngắn hết thì lúc đó nó sẽ đi lùi thẳng các bạn ha. Còn nếu mà nó nhìn trái thấy trống, nhìn phải thấy trống thì nó có thể là quay bên nào cũng được đó. Là bây giờ bắt đầu mình nạp code cho con robot của mình ha. Rồi các bạn nhìn lên, mình sẽ nạp chương trình xuống, nạp trước đi rồi mình coi khi mà nạp xong thì các bạn giờ ra trước nó xoay thì lúc đây nó lấy nguồn của cái máy tính cho các bạn, mình chưa bật nguồn kia lại, hai hai cái mà nó nguồn nó đụng nhau là nó sẽ hơn hết. Rồi bây giờ bắt đầu mình cho nó chạy thử đi các bạn. Rồi bây giờ nó đang chạy nè các bạn. Đó, nó lùi rất là tốt. Đó, đó chạy rất là tốt nha các bạn. Rồi video tới đây là mình cũng xin hết, và mình cảm ơn các bạn, và lần sau mình sẽ tới những cái project tiếp theo và thú vị hơn về robot và các dự án của Arduino.